Làm thế nào để từ tóc bạc mà trở thành tóc đen tự nhiên? Các bạn hãy làm theo cái công thức này của mình. Trước hết chúng ta hãy cần đến tỏi, chúng ta hãy bóc vỏ tỏi. Sau đó các bạn hãy thái. Tiếp đến chúng ta cần một nhánh gừng nhỏ. Các bạn hãy bỏ vỏ gừng. Sau đấy các bạn hãy thái gừng thành lát mỏng. Và đây là trà khô. Chúng ta cần một cái nồi, các bạn hãy cho các nguyên liệu vào nồi. Chúng ta cần đến 2 thìa trà xanh. Tiếp theo chúng ta cho gừng và tỏi đã được. Trong công thức này chúng ta sẽ cũng cần đến đinh hương. Chúng ta cần một thìa đinh hương. Các bạn cho thêm một cốc nước. Rồi bây giờ chúng ta để lên bếp và nấu chúng. Chúng ta tiếp tục đun trên bếp, đun nhỏ lửa 5 phút. Rồi, chúng ta được nước như thế này là đạt. Lúc đó chúng ta hãy chắc ra bát. Các bạn chắc ra bát và được cái hỗn hợp nước nó như thế này. Chúng ta thêm một thìa cà phê hòa tan. Các bạn đảo đều. Các bạn hãy thêm một thìa dầu dừa. Rồi bây giờ các bạn hãy sử dụng. Tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng. Các bạn hãy dùng bông thấm hoặc là dụng cụ để nhuộm tóc. Sau đó các bạn cho vào bát nước và các bạn thoa lên chân tóc. Các bạn thoa đều khắp đầu và để cho tóc. Các bạn thoa đều khắp các chân tóc. Sau đấy ủ tóc bằng mũ ni lông. Và để càng lâu thì hiệu quả càng tốt. Các bạn cứ làm như vậy, thực hiện như vậy, lặp lại công thức này từ 2 đến 3 lần. Các bạn sẽ có mái tóc đen đẹp, tự nhiên. Với cái sản phẩm này thì phù hợp với tất cả mọi người, phụ nữ mang thai và phụ nữ cho con bú và trẻ em đều dùng được hết các bạn nhé.